Bây giờ mình sẽ thực hành cách để cho các bạn thấy nó nấu nhanh như thế nào các bạn. Và nhờ vào cái bảng đo nhiệt độ này các bạn nha. Hiện tại nhiệt độ môi trường là 31 độ 8. Và mình sẽ đo vào cái nước mà mình chuẩn bị nấu để cho các bạn thấy là nước bây giờ bao nhiêu độ các bạn nha. Nước bây giờ đang giảm các bạn này. Giảm. Nó chưa đủ 30 độ nữa các bạn ha. Nó chuẩn bị xuống này. Thôi bây giờ cứ cho là nó 30 độ nha. Bây giờ mình sẽ tiến hành cắm điện cho cái bộ nấu bằng PTC này các bạn nha. Và các bạn theo dõi bằng cái bảng nhiệt độ này các bạn ha. Mình sẽ cắm điện vào. Đỏ điện rồi các bạn ha. Sẵn sàng. Ở đây mình đã đặt mức chế độ cao nhất của cái bảng này là chế độ cao nhất cho nó nấu thực sự là nhanh. Và mình sẽ đổ nước vào các bạn nha. Mình sẽ nhúng cái này vào luôn để cho nó kiểm soát thường xuyên các bạn ha. Rồi các bạn thấy nó tăng nhiệt độ ha. Tăng rất là nhanh luôn các bạn. Nhiệt độ tăng rất là nhanh. Và nó sụi bọt nữa các bạn nhé. Sụi tắm rồi nè. Thực sự mình rất là yêu thích cái tấm PTC công nghệ gốm. Và nó tiến hành tỏa nhiệt rất là hiệu quả. Chuyển từ điện sang nhiệt gần như là 100% vậy các bạn. Nhiệt độ tăng lên rất cao các bạn ơi. 75 độ C rồi. Nếu mà nước sôi thì 100 độ C là nó sẽ sôi các bạn nha. Các bạn để ý thời gian chỉ có 20 giây là nó đã sôi rồi các bạn ha. Nước đã sôi rồi các bạn ơi. Sôi rồi. Rất tuyệt vời. Nước đã bốc hơi. 93 độ rồi các bạn. Tuyệt vời quá các bạn ơi. 96, 97 độ C, 98 và 100 độ C các bạn. Tuyệt vời các bạn. Nó là lên tới 100 độ C rồi các bạn nha. Và nó sẽ quanh quẩn cái nhiệt độ này các bạn ơi. Đã sôi rồi nhá. Quá tuyệt vời. Mình sẽ phóng to để các bạn thấy nó sôi như thế nào ha. Quá xuất sắc. Rất là nhanh các bạn. Chỉ là 20 giây thôi là sôi rồi. Một thực tế rất là rõ ràng ha. Hôm nay mình muốn chứng minh cho các bạn thấy bằng cái bảng đo nhiệt độ này các bạn ha. Để cho các bạn hiểu rằng là nó tiến hành tăng nhiệt rất là nhanh. Một kết quả thu được rất là tuyệt vời. Và hôm nay mục tiêu của mình đó là ngoài cái việc nấu nước để tạo ra nước sôi thì các bạn có thể chế cà phê, chế trà và các bạn có thể dùng nhiều việc khác, pha sữa chẳng hạn. Bởi vì nhiệt độ của nó tăng rất là nhanh, trong vòng 20 giây là các bạn có thể có được nước đã sôi chín các bạn nhé. Bây giờ giới thiệu với các bạn đặc tính rất là thông minh của vật liệu gốm bán dẫn PTC này. Nó có một đặc điểm rất tuyệt vời mà không có vật liệu nào có được các bạn. Đó là khi nhiệt độ tăng lên ở mức cố định của nhà sản xuất đặt trước, ví dụ 100 độ, thì năng lượng ở bên trong này nó sẽ giảm từ từ chứ không tiếp tục cho điện vào nữa. Bằng cách là nó tăng cái điện trợ nổi bên trong để giảm dòng tiêu thụ. Cuối cùng là nhiệt độ không thể tăng lên được nữa. Hay nói cách khác là nó ngưng dòng điện hoàn toàn khi đã đạt một nhiệt độ cố định của nhà sản xuất. Tấm nhiệt này nó rất là nhiều nhiệt độ đặt trước, ví dụ 60 độ, 70 độ, 100 độ, 120 độ hoặc là 200 độ, lớn hơn 200 độ cũng có các bạn nhé. Và cái hay của cái tấm này là sử dụng 12V DC cũng được, 24V cũng được, và sử dụng điện 110V cũng được,
220V cũng được, tùy vào nhà sản xuất yêu cầu. Bây giờ mình sẽ cho các bạn thấy nó tăng nhiệt độ nhanh như thế nào các bạn. Bây giờ mình sẽ ép vào cái vật liệu cố định này để tiến hành thử cho các bạn xem. Và mình sẽ cũng là dùng cái đồng hồ các bạn nhé. Đồng hồ đo nhiệt độ áp sát vào lưng của nó và mình sẽ cắm điện để cho các bạn thấy. Nó sẽ tăng nhiệt độ từ từ các bạn. Đèn nguồn là báo đỏ rồi các bạn ha. Rồi các bạn sẽ thấy là nhiệt độ nó tăng lên này. Mình sẽ giữ sát cái lưng nó này. Nhiệt độ đang tăng này. Nó tăng rất nhanh các bạn ơi. Điều tuyệt vời nhất là nhiệt độ tăng rất nhanh nhờ sự trao đổi từ điện năng qua nhiệt với một hiệu suất rất cao, gần như là 100%. Bởi vậy thiết bị này nó rất là tiết kiệm điện các bạn nhé. Nó đã đạt quả 100 độ. Chỉ trong vòng 5 giây thôi các bạn là nó đã đạt quả 100 độ rồi ha. Bảng nhiệt độ này nếu quá 110 độ là nó sẽ không đọc được các bạn. Các bạn sẽ mua trên mạng một cái thiết bị đo nhiệt như thế này để lắp vào bên trong cái hệ thống này để theo dõi nhiệt độ hiện tại trực tiếp của nó như thế nào các bạn ha. Đây là sensor cảm biến. Nếu mình đặt vào là nó sẽ tăng lên lại các bạn. Đó, nó sẽ tăng lên lại bởi vì bây giờ nó còn nóng. Đó, nó tăng lên lại ha. Đặc tính này rất hay các bạn và các bạn nên dùng, và mình khuyên tất cả các gia đình nên dùng thiết bị này, nên dùng vật liệu này, an toàn, không bị điện giật và rẻ tiền các bạn. Khi các bạn dùng cái này thì các bạn sẽ hạn chế được nhiều khả năng cháy nổ của dây máy xo như là bếp từ, như là ấm điện siêu tốc, rất là dễ gây cháy nổ các bạn. Thôi chúc các bạn và gia đình sẽ có những cái thiết bị mà các bạn tự thiết kế hoặc các bạn mua về sử dụng các bạn nha. Nó bán rất là nhiều lò sưởi, máy sấy đều là dùng thiết bị này. Khám phá các ứng dụng nổi bật của công nghệ PTC trong đời sống. Định nghĩa công nghệ PTC là viết tắt của Positive Temperature Coefficient. PTC thermistor là điện trở nhiệt có hệ số nhiệt độ dương. Khi nhiệt độ tăng, điện trở cũng sẽ tăng lên. Điện trở nhiệt PTC được chia thành hai nhóm. Nhóm 1 bao gồm các điện trở bạc và dùng silicon làm vật liệu bán dẫn. Nhóm này được dùng để làm cảm biến nhiệt độ PTC cho các đặc tính tuyến tính của chúng. Nhóm 2, đây là loại chuyển mạch, được dùng nhiều trong cảm biến lò sưởi PTC. Điện trở nhiệt PTC polymer cũng thuộc nhóm này. Chúng được làm từ nhựa đặc biệt và được dùng để làm cấu trì có thể đặt lại. Loại điện trở nhiệt PTC này có đường cong nhiệt độ điện trở phi tuyến tính cao. Khi nó được làm nóng, điện trở sẽ giảm cho đến khi đạt mức nhiệt độ điểm tối H nhất định. Khi nhiệt độ tăng lên thì sức đề kháng cũng tăng đáng kể. Điện trở nhiệt PTC có đặc điểm gì? Điện trở nhiệt PTC chuyển mạch thường được làm từ gồm đa tinh thể. Ở trạng thái ban đầu, gồm đa tinh thể có điện trở suất cao, sau đó được làm bán dẫn bằng cách bổ sung những chất pha tạp khác. Loại điện trở nhiệt PTC chuyển mạch chủ yếu được dùng để làm máy sưởi từ điều chỉnh PTC. Hầu hết các điện trở nhiệt PTC chuyển mạch có nhiệt độ chuyển tiếp là 60-120 độ. Tuy nhiên, có một vài loại thiết bị ứng dụng đặc biệt có thể chuyển đổi ở mức 0 độ đến mức 200 độ. C. Các ứng dụng của công nghệ PTC. Thiết bị sưởi ẩm. Các bộ phận sưởi ấm PTC được sử dụng rộng rãi trong các thiết bị sưởi như máy xay tóc, tằm sưởi và máy sưởi di động. Khi nhiệt độ đạt đến mức an toàn, điện trở của PTC tăng và dòng điện giảm, giúp điều chỉnh nhiệt độ mà không cần thêm hệ thống điều khiển phức tạp. Bảo vệ mạch điện. Công nghệ PTC cũng được sử dụng trong các bộ bảo vệ quá dòng, cầu trì tự phục hồi
Khi có quá dòng hoặc ngắn mạch, nhiệt độ tăng lên và điện trở của PTC cũng tăng, làm giảm dòng điện và bảo vệ mạch. Khi vấn đề được giải quyết, nhiệt độ giảm và điện trở lại mức bình thường, khôi phục hoạt động của mạch, pin sạc và bổ điều chỉnh nhiệt độ trong pin sạc và các thiết bị lưu trữ năng lượng khác. Công nghệ PTC được sử dụng để ngăn ngừa quá nhiệt khi sạc hoặc xa pin. Điều này giúp kéo dài tuổi thọ và tăng độ an toàn cho thiết bị. Cảm biến nhiệt độ PTC được dùng làm cảm biến nhiệt độ trong các thiết bị công nghiệp và điện tử tiêu dùng. Nó có thể giúp phát hiện sự thay đổi nhiệt độ và điều chỉnh hoạt động của thiết bị dựa trên dữ liệu này. Động cơ điện và máy biến áp công nghệ PTC được sử dụng để bảo vệ động cơ điện và máy biến áp khỏi quá nhiệt. Khi nhiệt độ vượt quá mức an toàn, PTCC sẽ làm giảm dòng điện, ngăn ngừa hỏng hóc và giảm thiểu nguy cơ cháy nổ. Nhờ vào khả năng tự điều chỉnh và bảo vệ thông minh, công nghệ PTC ngày càng được ứng dụng rộng rãi trong nhiều lĩnh vực của đời sống. Từ thiết bị gia dụng, điện tử tiêu dùng đến các hệ thống công nghiệp phức tạp. Tóm kết nội dung bài viết trên đã cung cấp cho bạn những thông tin hữu ích về công nghệ PTC. Hy vọng bạn đã hiểu rõ về công nghệ này cũng như tính ứng dụng cao của nó trong đời sống hiện nay.